Myanmar là một đất nước rất phức tạp ở khu vực Đông Nam Á và đây là câu chuyện về đất nước này, nơi đang bị biến thành một ổ lừa đảo khổng lồ ở khu vực Đông Nam Á, bên cạnh Campuchia. Hàng nghìn người đã bị lừa, bị nhốt, bị ép làm nô lệ thời hiện đại cho những tổ chức tội phạm kiếm hàng tỷ đô la mỗi năm. Câu chuyện này không chỉ là về bọn tội phạm mà còn liên quan đến địa lý hiểm trở ở khu vực này, đến chính trị đang rối như tơ vò, đến câu chuyện quân sự cũng rất phức tạp và cả những âm mưu xuyên quốc gia. Vì sao lại là Myanmar? Lừa đảo bây giờ không chỉ có ở Campuchia mà còn lan sang nhiều nước khác. Hãy hình dung bạn đang lướt mạng xã hội, thấy một quảng cáo rất đáng chú ý và đầy hấp dẫn. Việc làm ở văn phòng Thái Lan, lương 30 triệu đồng một tháng, bao ăn ở và không cần kinh nghiệm. Bạn hứng chí gửi hồ sơ, được gọi phỏng vấn qua Zoom, mọi thứ trông rất chuyên nghiệp. Bạn được book vé để bay sang Bangkok, được đón bằng xe ô tô, được đưa tới một thị trấn nhỏ gần biên giới Thái Lan-Myanmar. Mọi thứ vẫn ổn cho đến khi bạn bị ép lên một chiếc thuyền nhỏ vượt sông ở trong đêm, không đèn và không có tiếng động. Tỉnh dậy, bạn thấy mình ở một nơi lạ hoắc, hộ chiếu biến mất, xung quanh toàn những tòa nhà sang chảnh, biệt thự, nhà hàng, bệnh viện. Đây không phải là điều bất ngờ của một tour du lịch hay là chỗ bạn làm nó là chỗ trong mơ. Bạn đang ở đâu? Xin trân trọng giới thiệu, đó là KK Park, một khu phức hợp khổng lồ, một khu lừa đảo khổng lồ nằm ở bang Karen, Myanmar, ngay sát biên giới với Thái Lan. Bang Karen là một bang nổi tiếng của Myanmar, là nơi sinh sống chủ yếu của người Karen, một trong những dân tộc thiểu số lớn nhất ở đất nước này. Diện tích vào khoảng hơn 30.000 km vuông, một diện tích cực kỳ lớn. Địa hình chủ yếu là núi rừng, ở đây cũng có thung lũng và có sông ngòi dày đặc. Từ năm 1949, sau khi Myanmar giành được độc lập, thì bang Karen gần như chưa bao giờ được kiểm soát hoàn toàn bởi chính phủ Myanmar. Ở đây, quân giải phóng Karen đã nổi dậy chống chính quyền trung ương và yêu cầu tự trị. Xung đột giữa quân giải phóng Karen và chính phủ đã kéo dài suốt nhiều thập kỷ, được coi là một cuộc nội chiến lâu đời bậc nhất trên thế giới. Dù có những thỏa thuận ngừng bắn vào năm nọ năm kia, nhưng nhiều vùng ở bang này vẫn bị ảnh hưởng bởi những giao tranh giữa quân đội Myanmar và lực lượng vũ trang Karen, đặc biệt là từ sau cuộc đảo chính vào năm 2021. Các khu vực gần biên giới với Thái Lan thường xuyên có người tị nạn chạy sang phía Thái Lan. Nhưng ngược lại có những dòng người chạy từ Thái Lan sang bang Karen. Họ chạy sang đâu? Họ chạy sang khu KK Park thuộc bang Karen. Khu này rộng 210 ha, tức là to như những cái khu công nghiệp và nhìn như một khu nghỉ dưỡng 5 sao. Nhưng thực tế đây chính là một nhà tù trá hình, nơi hàng nghìn người bị nhốt, bị ép làm việc cho bọn tội phạm trong ngành lừa đảo trực tuyến, kiếm về rất nhiều tiền, kiếm về hàng tỷ đô mỗi năm. Nhưng mà tại sao chúng lại chọn khu này? Vì chỗ này đúng là thiên thời địa lợi nhân hòa cho bọn lừa đảo. Địa lý ở đây quá lý tưởng cho bọn tội phạm. KK Park và các khu vực khác xung quanh đều nằm dọc một dòng sông được gọi là sông Moai. Sông Moai còn có một tên gọi khác, đó là sông Tha Ung Yin, là con sông biên giới nổi tiếng ở Đông Nam Á, tất nhiên là biên giới giữa Thái Lan và Myanmar. Sông này dài khoảng hơn 300 km, bắt nguồn từ một dãy núi có tên là dãy núi Dao Na của Myanmar, rồi chảy dọc theo biên giới giữa bang Karen của Myanmar và tỉnh Tak của Thái Lan, trước khi nhập vào một dòng sông lớn hơn. Nói nôm na thì dòng sông này chỉ là ranh giới tự nhiên phân chia hai quốc gia trên một đoạn như thế. Trên sông thì có cầu hữu nghị Thái-Myanmar và có thành phố Mae Sot của Thái Lan, nơi buôn bán tấp nập ngày đêm. Con sông này thì không chỉ mang lại giá trị kinh tế, giúp vận chuyển hàng hóa, nông sản, mà còn gắn với đời sống thường nhật của người dân hai bên bờ. Sáng họ có thể chèo thuyền qua chợ sang bên phía Thái Lan, chiều thì lại quay về Myanmar. Tuy nhiên, đây đang là một dòng sông của rất nhiều vấn đề. Bởi vì ở cái đoạn biên giới Thái Lan-Myanmar gần khu lừa đảo KK Park thì sông này hẹp, chỉ tầm 50 cho đến 100 mét. Như thế là hẹp với một dòng sông lớn rồi. Nước thì thường xuyên cạn, đi thuyền nhỏ khoảng 5 phút là sang được bờ bên kia. Và cũng chẳng có cái hàng rào biên giới hay là trạm kiểm soát chặt chẽ gì ở khu vực này cả, vì khu vực này xa xôi hẻo lánh và khó tiếp cận. Thậm chí với bọn tội phạm để mà tiện thì chúng còn xây hẳn một cái cầu phao để mà chở hàng qua hai bên biên giới. Rất tiện, nhanh như đi chợ, đỡ phải đi thuyền. Cảnh sát hay quân đội nhìn thấy muốn vào ư? Tất nhiên là rất khó. Hình ảnh vệ tinh cho thấy những khu này có lối thoát khẩn cấp cho bọn tội phạm, có đường hầm bí mật và thậm chí có cả bãi đáp trực thăng để trốn những cuộc truy quét. Hơn thế nữa, khu vực này lại nằm trong vùng tam giác vàng, chỗ giao nhau giữa Thái Lan, Myanmar và Lào, nổi tiếng từ thế kỷ 20 vì buôn hàng cấm. Giờ đây thì bọn tội phạm đã tạo ra một phiên bản nâng cấp,
dùng những tuyến đường cũ thay vì buôn hàng cấm thì chuyển sang buôn người. Sông Muay kết hợp với sông Mekong trong khu vực Tam Giác Vàng là những tuyến đường vận chuyển tự nhiên, dễ dàng chở người và hàng hóa mà không bị phát hiện. Người ư? Chúng chở ai? Nạn nhân có thể từ khắp nơi. Theo những cuộc điều tra, có những người tới từ châu Phi như là Kenya, Uganda, Ethiopia. Có những người đến từ Nam Á như là Ấn Độ, Nepal, Bangladesh và cả Đông Nam Á như là Philippines và Việt Nam. Họ đến với Bangkok, sau đó rồi vượt sông Muay và đi đến Myanmar vào ban đêm. Hình ảnh từ vệ tinh còn cho thấy khu KK Park có cả trang trại, có nhà kho, có hệ thống cấp nước từ chính con sông Muay và có cả máy phát điện riêng. Thế nên khi mà Thái Lan họ cắt điện, cắt internet và cắt những cái dịch vụ năng lượng khác xuyên biên giới trong quãng thời gian từ năm 2023 thì bọn tội phạm chẳng sợ gì cả. Chúng thậm chí còn lắp trạm Starlink của Elon Musk để mà kết nối mạng. Hàng trăm thiết bị Starlink bị tuồn lậu vào Myanmar. Thái Lan cũng bắt được nhiều chục thiết bị nhưng nhìn chung là không đáng kể. Starlink giúp bọn lừa đảo ở Myanmar sống rất khỏe. Địa hình đồi núi thì giúp chúng xây dựng những khu phòng thủ như pháo đài, nào là hàng rào điện, nào là tháp canh, nào là trạm kiểm soát, lại còn có cả súng máy và lính gác 24/7. Một số khu như là Tai Trang chẳng hạn, còn có cả sân bay nhỏ để chở hàng hóa và người bằng trực thăng, tận dụng địa hình cao nguyên để tránh bị phát hiện. Địa lý không chỉ là nơi ẩn náu mà chính là đồng minh của bọn tội phạm. Rừng rậm che chắn những drone tấn công của phía lực lượng chức năng, đồi núi thì che cản xe quân sự, còn dòng sông thì giúp bọn chúng vận chuyển hàng dễ dàng. Thậm chí thời tiết ở đây cũng giúp chúng luôn. Mùa mưa từ tháng 6 đến tháng 10 biến đường đất thành bùn lầy và nguy cơ truy quét rất khó. Như thế, nơi này là một vùng đất vô pháp vô thiên, nơi không chính phủ nào kiểm soát chặt. Không chính phủ nào kiểm soát chặt, bên cạnh câu chuyện địa lý nó còn đến từ một yếu tố nữa, đó là chính trị và quân sự. Nó nghe rất là rối tại Myanmar. Myanmar đang rất là lộn xộn vì cuộc nội chiến từ năm 2021, chính xác là cuộc đảo chính từ năm 2021, còn nội chiến từ trước đó và vẫn tiếp tục kéo dài rồi. Đó là khi phe quân đội lật đổ chính phủ dân cử của bà Aung San Suu Kyi. Từ đó, đất nước này đã chia 5 xẻ 7. Hiện nay thì quân đội Myanmar đã suy yếu và mất quyền kiểm soát nhiều vùng rộng lớn, đặc biệt là ở bang San và bang Karen. Bang Karen chính là cái bang mà có khu lừa đảo chúng ta đang nhắc đến. Đây là những nơi có vị trí biên giới chiến lược. Bởi vì những bang này ở xa rồi lại gần biên giới, thế nên là quân đội trung ương đã không thể kiểm soát và họ buộc phải dựa vào các nhóm vũ trang dân tộc từng có thỏa thuận ngừng bắn hoặc thỏa thuận rồi nhưng không ngừng bắn để giữ biên giới. Và khu vực biên giới bang Karen với Thái Lan thì được giữ bởi những người Karen. Nói cách khác, thay vì trực tiếp kiểm soát thì quân đội Myanmar đang phải sử dụng ngay chính lực lượng đối lập với mình, vừa để giữ đất, vừa thể hiện sự bất lực, vừa làm tình hình thêm phức tạp. Bởi vì những nhóm này có tham vọng riêng và họ thực sự thì đang kiếm tiền từ những khu lừa đảo. Những nhóm này sẽ cần tiền để mà tuyển mộ quân, để mà mua vũ khí và làm những hoạt động khác. Thế thì tiền từ đâu ra? Tiền chính từ hoạt động bảo kê cho các khu lừa đảo. Ngành lừa đảo chính là cỗ máy in tiền. Như vậy thì nhìn rộng ra về mặt bản chất, không phải là chính quyền Myanmar không thể dẹp nổi khu này, mà bởi vì họ không có động cơ để dẹp khu này. Bên phía Thái Lan thì họ nói rằng có tới 100.000 người đang bị nhốt trong những khu vực này, và 100.000 người này tới từ 29 quốc gia khác nhau ở trên thế giới. Trong đó nổi bật là có 2.000 người Ấn Độ đang ở khu KK Park. Một số người đã được giải cứu nhờ lực lượng của Thái Lan, khoảng vài nghìn người, nhưng mà con số này thì vẫn quá ít. Nhiều người được giải cứu thì lại bị mắc kẹt ở những trại tạm gần ở biên giới vì thủ tục về nước thì chậm như rùa và việc xác nhận thông tin, xác nhận danh tính của họ cũng khó khăn. Báo chí đã miêu tả những trại tị nạn này quá tải, thiếu ăn, thiếu thuốc với những nạn nhân tới từ châu Phi, Nam Á, Đông Nam Á đủ cả. Như vậy, chúng ta có thể đi đến kết luận, khu vực này chính là một ổ lừa đảo mới tại Đông Nam Á, KK Park, khu vực biên giới Myanmar và Thái Lan. Nhưng tại sao bọn này khó bị dẹp? Bởi đầu tiên là yếu tố địa lý. Sông Muay, một con sông chằng chịt, tiếp đó là rừng rậm, tiếp đó là đồi núi che chắn hoàn hảo cho bọn tội phạm. Rồi các khu vực này cũng nằm ở những vị trí chiến lược, dễ nhập hàng, dễ buôn người nhưng mà lại khó truy quét. Yếu tố thứ hai khiến chúng khó bị quét đó là yếu tố chính trị. Bởi vì các lực lượng ở đây thì cần tiền từ các hoạt động lừa đảo của bọn chúng thông qua việc bảo kê để sống sót trong nội chiến tại Myanmar. Và ngay cả khi có quyết tâm dẹp thì cũng chưa chắc làm được, bởi vì những khu vực này được xây dựng như pháo đài, có lính đánh thuê bảo vệ. Bọn tội phạm thường là những người nước ngoài đứng sau, dùng tiền điện tử để rửa tiền qua các ngân hàng của Thái Lan.
Thế giới đã cảnh báo mô hình này đang lan sang Sri Lanka, Nigeria và cả Philippines. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hy vọng bạn rút ra được bài học cảnh giác cho chính mình. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.